niệm Phật lạy Phật này. Chúng con nguyện đem công đức niệm Phật lạy Phật này Hồi hướng cho các hương linh oan gia trái chủ. hồi hướng cho các hương linh oan gia trái chủ. Lịch đại tôn thân. Lịch đại tôn thân. Ngũ huyền thất tổ. Ngũ huyền thất tổ. Nội ngoại song thân. Nội ngoại song thân. Của hương linh cụ bà Dương Kim Huê. Của hương linh cụ bà Dương Kim Huê. Pháp danh chiếu lệ 75 tuổi. Pháp danh chiếu lệ 75 tuổi. Và các hương linh đang có mặt trong phòng. Và các hương linh đang có mặt trong phòng. Cùng các hương linh ở khu phố này. Cùng các hương linh ở khu phố này. Đương theo công đức niệm Phật lạy Phật. Nương theo công đức niệm Phật lạy Phật. Pháp Bồ Đề Tâm niệm hồng danh Phật A Di Đà. Pháp Bồ Đề Tâm niệm hồng danh Phật A Di Đà. Đồng vãng sanh Tây phương cực lạc quốc. Đồng vãng sanh Tây phương cực lạc quốc. Chúng con nguyện đem công đức niệm Phật lạy Phật này. Chúng con nguyện đem công đức niệm Phật lạy Phật này. Trang nghiêm Phật tịnh độ. Trang nghiêm Phật tịnh độ. Trên đền bốn ơn nặng. Trên đền bốn ơn nặng. Dưới cứu khổ tam đồ. Dưới cứu khổ tam đồ. Nếu có ai thấy nghe. Nếu có ai thấy nghe. Đều phát tâm Bồ Đề. Đều phát tâm Bồ Đề. Hết một báo thân này. Hết một báo thân này. Sanh qua cõi cực lạc. Sanh qua cõi cực lạc. Nam mô A Di Đà Phật. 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 Hương linh cụ bà như Kim Phê pháp danh chiếu lệ 75 tuổi. Đức Phật dạy thân người có được Phật pháp có nghe. Nay hương linh đã được thân người nghe Phật pháp, giờ lâm chung và cũng ba Bồ Đề và được chư tăng nhắc nhở niệm Phật là một nhân duyên thù thắng trong cuộc ngắn, là điều mà nhiều người giàu có trong thành phố giờ lâm chung họ cũng không được cái may mắn gặp được ba Bồ Đề. Vậy hương linh thấy tận dụng cơ hội này niệm Phật vãng sanh Tây phương cực lạc quốc, tránh qua được ác là điều thuộc ngạ quỷ của súc sanh. Nếu hương linh bỏ qua cơ hội này thì nhiều đời nhiều kiếp mình phải chịu đau khổ, không ai thay thế cho mình được. Hương linh phải suy nghĩ kỹ điều này. Đức Thế Tôn xuất hiện ở đời vì một nhân duyên lớn, sanh tử là chuyện lớn. Ngài dạy rằng được lại thân người như đất trong ngón tay, mất thân người như đất việt cả. Hương linh phải hiểu một điều giác ngộ là chuyện lớn, mình phải cố gắng để nỗ lực quyết tâm. Chúng tôi và các con cháu hết lòng hộ niệm cho hương linh. Hương linh hãy quyết lòng cả xong. Thời gian hộ niệm của chúng tôi không có nhiều, xin hương linh hãy khẩn trương khẩn thiết niệm Phật. Chúng tôi đang ở xung quanh hương linh niệm Phật. Xin hương linh hãy chuyên chú vào hồng danh A Di Đà Phật, nếu không tên trao đạo mới bị rơi vào hoa đường ác. Xin hương linh hãy niệm Phật với chúng tôi trong chánh niệm. A Di Đà Phật. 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 A Di Đà Phật.
bổn ơn nặng, trên đền bổn ơn nặng, dưới cứu khổ tam đồ, dưới cứu khổ tam đồ. nếu có ai thấy nghe, Nếu có ai thấy nghe, đều phát tâm bồ đề, đều phát tâm bồ đề, hết một báo thân này, hết một báo thân này, sanh qua cõi cực lạc. sanh qua cõi cực lạc. Nam mô A Di Đà Phật. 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 Kim Huê pháp danh chiếu lệ 75 tuổi. Hương linh, thời khắc hồ niệm cho hương linh đã sắp hết. Thời gian không còn bao nhiêu nữa. Đây là cái thời khắc thiêng liêng, một cái thời khắc quan trọng mà hương linh phải vãng sanh. Bởi vì trong hiện đời chúng tôi thấy rằng hương linh là một người biết Phật pháp, biết hành thiện, mưu sinh cũng bằng những cái việc thiện. Đó là một cái thiện duyên vô cùng quý báu. Và cuối cuộc đời của hương linh là con cháu của hương linh đã nhất tâm một lòng tha thiết muốn hương linh được về với Đức Phật A Di Đà, đã thành tâm sám hối chí thành chí thiết và niệm Phật cho hương linh. Vậy thì với cả một cái cuộc đời 85 năm qua, hiện đời hương linh đã gặp quá nhiều thiện duyên như thế, và đến giờ phút cuối cũng gia đình tha thiết, ban hộ niệm cũng tha thiết để mà tiễn đưa hương linh về với Đức Phật A Di Đà. Vậy thì hương linh giờ phút này phải tâm tâm niệm niệm Phật hiệu A Di Đà, tâm tư tưởng gì hết, chỉ có nhìn vào tha thiết cái tôn ảnh của Đức Phật A Di Đà một lòng phát nguyện vãng sanh. Đây là một thời khắc vô cùng thiêng liêng, vô cùng quý báu, vô cùng quan trọng mà suốt một cuộc đời nếu tái sinh sau không chắc gì hương linh gặp được. Xin hương linh hãy nhận chân ra con đường vô cùng quý báu, vô cùng thiện như thế mà hương linh hãy nhất tâm niệm Phật. Và hương linh đã niệm Phật, chúng tôi tin rằng hương linh đã nghe chúng tôi niệm Phật và hương linh cũng niệm. Vậy thì giờ khắc thiên liêng này hương linh hãy phát nguyện vãng sanh và xin chư vị tham gia cũng nguyện hương linh Phật đa quả gì tới hương linh cũng như quý vị. Vậy thì quý vị cũng đã niệm Phật với chúng tôi, thì bây giờ trong một cái thời phút cuối cùng vô cùng quan trọng này, hãy tất cả hãy đồng nguyện vãng sanh về Tây Phương Cực Lạc, tha thiết với Phật A Di Đà. Quý vị cùng tự nói tên mình và phát nguyện vãng sanh. Con là Dương Kim Huê, pháp danh chiếu lệ 75 tuổi, xin phát nguyện vãng sanh chúng sinh Đức Phật A Di Đà từ bi tiếp nhận con ngay bây giờ. A Di Đà Phật. Con là Dương Kim Huê, pháp danh chiếu lệ 75 tuổi, con xin phát nguyện vãng sanh chúng sinh Đức Phật A Di Đà từ bi tiếp nhận con ngay bây giờ. A Di Đà Phật. Con là Dương Kim Huê, pháp danh chiếu lệ 75 tuổi, con xin phát nguyện vãng sanh chúng sinh Đức Phật A Di Đà từ bi tiếp nhận con ngay bây giờ. Xin quý vị hãy đồng vãng sanh như thế để tất cả đều được diện kiến với Đức Phật A Di Đà, ngài Quan Âm Thế Chí, và được chư thánh chúng cùng tiếp nhận về Tây Phương Cực Lạc. Xin hương linh Dương Kim Huê và chư vị hãy quý báo trân trọng cái thời khắc quan trọng, thời khắc mà tất cả những vãng sanh được tiếp nhận về Tây Phương Cực Lạc. Xin hãy niệm Phật hiệu A Di Đà với lòng thanh tịnh tha thiết để tất cả những người tiếp nhận về Tây Phương Cực Lạc. Hương linh Kim Huê và chư vị hãy niệm Phật cùng với chúng tôi. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà
Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Thành ấy hỏi theo quần nó kéo tới đây rồi, quần nó kéo tới đây rồi, còn chè nó đẩy thành đất rồi. A Di Đà Phật. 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 Chị bảo bị tim mạch không? Tim mạch không? Như là bị xuất huyết đó. A Di Đà Xuất huyết não đó, hay là bị tim không? Nó đen, cái tai nó đen. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Bây giờ là thêm A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà. Tay rửa tay đi. A Di Đà Phật. A Di cứ niệm cho bà thêm một tiếng nữa cho nó. A Di Đà Phật. A Di Đà
xin phép A Di Đà làm tay Phật. sạch đi A Di Đà Phật. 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 A Di so sánh A Di Đà Phật. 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 cả người A Di Đà Phật. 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 thế các thì cả A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A
A Di Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Nam mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Nam mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Thanh Tịnh Đại Hải Chung Bồ Tát. Nam mô Thanh Tịnh Đại Hải Chung Bồ Tát. Nam mô Thanh Tịnh Đại Hải Chung Bồ Tát. Quan Thế Âm Bồ Tát các đại chứng minh. Nam mô Đại Hùng Đại Lực Đại Thế Chí Bồ Tát các đại chứng minh. Nguyện Tam Bảo chứng minh oai thần hộ niệm Bồ Tát thanh văn. Phạm Thiên Đế Tích Tư Thiên Vương Trung Thiên Long Bát Bộ Hộ Pháp Thần Dương. Nhất thiết thiện thần đồng thì gia hộ. Thiện ơn ân tình tư chúng an hòa Phật nhật đẳng quý pháp luân thường chuyên pháp niệm sự tất hoàng mang gia quyến vị hương linh. Khởi thân lễ tạ Tam Bảo tam bái. Đà Phật. Phụ đi ha. A Bắt đầu. Di Đà Một Phật. hai với lòng mình trước. Anh đặt với lòng mình A trước. Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Rồi để cài ra. A Di Đà Phật. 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 Lát nữa sữa. Lát A sữa. Di Rồi, Đà chút nữa Phật. A Di Đà. Hôm trước giờ là cô nghe hộ niệm chứ hình như là cô chưa thấy không? Dạ chưa. Lần đầu tiên mới thấy không? Thế rồi bây giờ cô thấy cái khi mà hộ niệm cho bà có khác cái những Dạ cái khác. Dạ khác. Thế là cũng như là gương mặt mấy con á hồi mới mất á thì là xanh đen, cái từ từ mắt con hồng hồng từ từ lại. Giờ dì Bảy giống như đang ngủ. Dạ. Giống như cậu ba. Cậu ba. cái tức là như hồi trước giờ là chú thấy là có người nào mà mất á mà 9-10 tiếng mà mềm vậy không? Chưa đâu thầy. Lần đầu tiên là con. Lần đầu tiên là Dạ. Ở xóm này làm cái ca này là ca đầu tiên. Lần đầu tiên con thấy á. vậy hả? Lần đầu tiên con thấy á. Tức là hồi xưa giờ chỉ nghe chứ là Dạ. chưa có Dạ, thấy dạ, không? nghe, Tức là nghe. lần đầu thấy tiên. mà chưa nghe nữa thầy. Ca này là ca đầu tiên. Không, nhưng mà gia đình cô này là Dạ, cũng con muốn nghe. muốn Dạ, muốn con hộ niệm lắm đấy, muốn hộ niệm muốn rất là muốn hộ niệm. Dạ. Nhưng mà thật ra thì bà cụ cũng có duyên Dạ. với lại cái đạo tràng bên này á, thành ra là thành ra cuối cùng cũng hộ niệm được cho bà. Dạ. Chứ còn hồi chiều thì lúc mà điện á thì là đang hộ niệm bên kia, thế thì sợ là đi một lúc hai chỗ đó. Thế thành ra tôi nói để tính trở lại coi, nhưng mà cuối cùng mình thấy hồ điện cho bà cũng rất là đông. Dạ. Đi Mới đầu là có mấy ba người chục ở người, đây. đúng rồi. Hồi lúc mà đầu á thầy có 8 người. Trong thì đến mới đầu bên kia Dạ. tôi cử qua là 10 người. Chắc
con cảm ơn thầy. Rồi rồi vậy là phải cả một đầu trà. Cô Hành Lộc. Cảm ơn cô Hành Lộc. Lần đầu tiên con thấy. Tức là đầu tiên là mới thấy hộ niệm ha. Dạ, con đi cũng nhiều nơi, nhiều đạo phái con tìm hiểu dữ lắm. Lần đầu tiên thấy. Làm Cô Hành Lộc. tốt lắm. Mô Phật.